Điều đầu tiên em rất là vui khi mà được tham quan nhà máy của mình. Nhà máy đầu tiên là bên bơ bán thô và thứ hai là bên dán ép và belamin, và được trải nghiệm tham gia quá trình hoàn thiện. Theo em cảm nhận thì KES có cái đội ngũ nghiên cứu về sản phẩm rất là tốt. Anh ấn tượng là cái phòng lab đó là nó có nhiều công đoạn để kiểm tra, để test sản phẩm, làm cho mình cảm thấy yên tâm hơn để khi mà mình sử dụng cái sản phẩm đó cho khách hàng. Anh đã có sử dụng qua cái ván gỗ rồi thì thấy cái tỉ trọng của nó, cái độ cứng của nó tốt hơn so với những cái sản phẩm nó dùng trước đó. Nói chung chuyến tham quan hôm nay là tạo cho học hỏi thêm được nhiều kinh nghiệm về những cái sản phẩm của nội thất, gỗ, chất liệu, sản phẩm KES thì ok số 1.